Phần đầu anh em mình là Mobiten Vít, hôm nay mình chỉ cho anh em chạy tool mượt cho điện thoại. Đầu tiên anh em vào Zachiver, tạo thư mục mới nhà anh em. Rồi anh em sao chép tệp tool dán vào thư mục mới tạo hồi nãy. Rồi anh em sao chép lệnh key tê dán vào ứng dụng. I need you to listen